đế, nghinh tượng tập phước sự. Kim chúng đệ tử đặng tức nhật phần hương, tâm nghinh tượng thỉnh bái can, thánh đức uy quang phụ thủy chiếu giám. Ngôn niệm đệ tử chúng sanh cư dương thế, mạnh hệ thượng thiên hà nhị nghi quốc tải chi ân, cảm tam quan chiếu lâm chi đức, tư vô phiến thiện lự hữu dư khiên, khủng cụ bàn hoàng tạc khuy báo đáp, tư giả bổn nguyện thị nhật chính trị ngọc hoàng đại thiên tôn, chi kỳ phỏng vật giai trần hương hoa cung thịnh, thập phương thượng chú tam bảo ngọc hoàng đại thiên tôn, huy cung cao thượng đế, phổ cập tam giới thánh hiền, tứ phủ dương quang hộ pháp long thiên, già lam chân tể đồng thủy mẫn niệm cộng giáng trình tượng, từ đường vĩnh thành giáo pháp lưu phương, tỷ tính chủ tỷ xương tỷ xí hộ đề, việc viết khen viết phụ ngưỡng vọng thiên ân, chứng minh phò trì giáng linh đề nội, thần vọng thỉnh lệnh ngọc hoàng chứng chiếu sách sáu quân quan tướng chỉ huy, cũ cũ bát thập nhất chi chung, bát thập cũ thập nhị chi phụ, truyền nhỏ nội nhất hiệp quân bổn bộ cùng dân thần, tẩy tất khâm sai truyền nhất thỉnh ba bút đồng lai, hộ triệu ngự dạng ban tốc trí, binh hỡi binh đội ngũ sắp bài nghiêm nghị, tạm cư dinh tẩy địa bất hà, kẹt chấn hướng canh xa kỹ đóng, trên mịch mịch thiết lá thiết giọng, dưới trục trục thiết giỏ thiết chi, tả thanh long nha chảo hàng huy, hụ bạch hổ chấn lôi anh kiệt, nội bàn tổ bộ can xiềng xích, ngoại bàn binh vua đóng hai hè, tướng tỷ sư thủ bộ đèn chèn, sư tự nghiệm quân lĩnh, nay lập đàn hỡi vọng thịnh, ngọc hoàng thượng đế giáng lai cục bộ hạ giáng lai đèn nội. Thần vọng thịnh ngài dân xương đế quân, ngài dân dương đế quân, nhớ khi xưa bên bờ dị thủy, ngài cùng Khương Thái Công lạ giọng đôi bờ đối đáp, người tìm kẻ tài người cần kẻ sĩ, hòa hợp gặp nhau lập nên cơ nghiệp 800 năm, thiên thu bất tội đời đời tưởng nhớ, nay vọng thỉnh đức tổ sư vạn dương đế quân, trên thông thiên văn dưới thông địa lý, thông thiên tam giới cụ cụ trùng thiên, nay vọng thỉnh tổ sư giáng linh giáng lai chư đệ nội. Thần vọng thỉnh ngài Khương Thái Công, nhớ khi xưa bên bờ dị thủy, tay cầm cần câu chờ hợi đợi đức minh quân, tài trí huệ không ai bằng cả, trên thông thiên văn dưới thông địa lý, binh pháp mưu lược 50 năm rèn luyện, 80 năm chờ đợi, nay đệ tử vọng thỉnh ngài về đây chứng minh, oai đức khi xưa còn đó, loài quỷ mị chúng tạc ma nghe thấy kinh hơi dở mật, chúng thần tiên đều phải khiếp sợ, tay cầm roi đả thần tiên với cờ hạnh quỳnh, trên có ngọc hoàng đại đế
có Thái Thượng Lão Quân, dưới có Khương Thái Công chấp trưởng Vạn Linh. Nay đệ tử vọng thỉnh ngài về đây chứng giám phò trì cơ nghiệp, chúng đệ tử được gìn giữ phát triển vững bền. Xin ngài Vạn Linh giáng lai chư đệ nội phụng thỉnh bộ hạ Long Hổ Báo Bạch Xà Ngũ Nhị Hổ Tướng, Thiên Binh Thiên Tướng, Địa Binh Địa Tướng, Đồng Lai Giáng Hạ. Đệ tử vọng thỉnh ngài Quan Thánh Đế Quân, Tử Phục Ma Đại Đế hiện tiền, uy dũng vô song, chí dũng hơn người, trung huyền nhật nguyệt thường chiếu như tại chi anh linh, khí thác sơn hà vĩnh ngượng vô cùng chi huệ trạch, nhất thành thượng đạt thốn niệm viên thông. Nay tại đây đệ tử phụng Phật Thánh hương cúng cung ngộ ngài Quan Thánh Đế Quân Bồ Tát chi thần Âm Siêu Dương Thế. Chúng đệ tử duy nhật bái can Thánh Đức Uy Quang phụ thủy chiếu giám, đệ tử đẳng sanh phùng thành thế hạnh hoạch thắng nhân, cụ kim Phật Thánh chi ân ba, vô nhai cảm bội thích thị thần linh chi giác đạn, bội thiết cảnh hoàng chánh lâm huyền chi trượng mạng lục hòa chi tịnh lự, kim chắc thượng cúng hòa nam bái bạch, Nam Mô Hiệp Thiên Già Lam Quan Thánh Đế Quân Bồ Tát tức sắc phong trung nghĩa thần võ linh hữu nhân dụng phục ma đại đế lượng tiền tác đại chứng minh, viên phụng cụ thiên phụ nghiên khai hóa linh ứng thiên tiên đại đế Đại Linh Quang Thái Ức Lôi Thanh Dương Thiên Quang Vi Hiện Võ Linh Hậu Quang Thánh Thái Tử Mã Trì Nghĩ Dụng Công Châu Đại Tướng Quân Đồng Thị Chứng Giám Giáng Hạ. Về đây tại đàn tràng đệ tử có chúc đạt nghi chỉnh túc phụng thỉnh ngài Quang Thánh Đế Quân cùng Văn Xương Đế Quân tùng tiền bộ hạ Vạn Linh đàn nội. Càn khôn hiển hiện dẫn từ tâm nhiếp quá buồn sanh, ngoại càn trung thương thi diệu lực cứu nhân độ thế, hữu cầu giai ứng vô nguyện bất tùng. Nay tại gia cư phụng Phật Thánh thượng hương hiến cúng, chúng đệ tử duy ngực bái can Thánh Đức Hoài Quang phụ thì chiếu giám, đệ tử chủ đẳng sanh trần thế hạch hạnh thánh nhân, hà càng khôn phú tại chi ân, lại tiên thánh phò trì chi đức, bổn nguyện các nhật liệt trần hương hoa đăng trà phẩm cúng, kim tắc cẩn cụ hòa nam phụng thỉnh, trung thiên ngoại cảnh ngoại càng chư vị thần động chư vị chủ động chư vị đức bà tọ tiền chứng minh, ngoại cảnh càng khôn ngũ hành lục động bạch thố kim tinh mộc tinh chúa la thần đức thánh bà chứng minh, tam động hỏa phong thần nữ thánh bà chứng minh, châu xa ngoại cảnh tôn vị thánh bà chứng minh, đệ tử thủy cung đức chầu thánh bà chứng minh, trung ương mẫu kỵ thổ đức thánh bà chứng minh, thượng thiên nhị vị tôn ông thượng thiên đệ tam giám sát tôn ông, ngoại cảnh thất vị hành sai tiên cô ngũ hành liệt vị tiên ương ngũ hành hành sai tiên cô
phu năm ngoại cảnh, phu ba ngoại càng, phu phổ cập thị tùng, bộ hạ nhất thiết khoai linh, đồng thị chiếu giám, cộng giám các tường, phụng thỉnh chư vị, giảng lai chư đàn nội. Thiên địa thị phủ, chức trưởng thập phương, ngũ hồ bát hải, long dương đồng lai ngự tọa. Nay tại gia cư phụng Phật thánh thượng hương hiến cúng, phủ lịch đơn thành, thần thịnh tinh chi kỳ di, viên bằng khoa giáp pháp chi nghi, nguyện bảo bình an chi phước, nguyên thủ bổn nguyện các nhật, tam gian thủy diện xứ tu thiết lễ, cầu an tam hiến pháp sự nhi thức tuyên hành, sở hữu phi nghi dục thân thuận hiến, phụng thỉnh thiên phủ thiên hoàng đại đế, địa phủ tổ hoàng đại đế, thị phủ phụ tang đại đế, chiếu chúa phủ động đình bắc hải đế quân, ngũ lang thái tử ngũ vị long dương, tam vị phụ quốc tiên sanh tôn thần, khâm cung tự vị thủy giới tiên ương, thượng sơn dân động thủy phong thần nữ tiên nương, khổng lồ giác hải nhị dị tôn thần, bà thị tiên nương, hồng nương tiên nữ, long nương tiên nữ phu nhân, thái tử cậu tài cậu quý nhị dị tôn ông, ngũ phương kim mộc thủy hỏa thổ, ngũ hành liệt dị tiên nương, thủy tề thủy triều thủy tộc phu nhân, kim nương hành khiển hành binh tôn thần, đương cảnh thổ địa chánh thần, ngũ phương hạt bà thị quan âm binh bộ hạ liệt dị, phổ cập thị phụ từ lâm tả hữu gian biên xuyên hà hải, cảm ứng chứng minh giảng lai đàn nội. Thiên giám phước quảng khai quyền thực chi môn, hậu thổ hương viên phổ tế dương cu chi hộ tam độ thấu triệt củ hủ văn tri, nay tại gia cư phụng Phật thánh thượng hương cầu an sự, đệ tử nhất tâm phụng thịnh thừa thiên hiệu pháp, khai hoàng hậu thổ nguyên quân, hoàng thiên hậu thổ tôn thần, thổ phụ chân hoàng đại đế, thổ phụ củ lỵ đế quân, thổ hoàng địa kỳ tử anh phu nhân, thái quyền dạ quan phu nhân, bắc cực tử di đại đế, nam cực trường sinh đại đế, đông cực thanh hoa đại đế, tam hạ tứ hải cụ giang đại đế, âm phủ ngũ đạo tướng quân, thái giám bạch mã tôn thần, kim niên hành khiển hành binh đại dương, thái tuế trí đức tôn thần, đương cảnh thành hoàng đại dương, bổn sứ thổ địa chính thần, thổ khôn ly thổ hỏa nhị dị tiên ương, ngũ hành liệt dị tiên ương, lịch đại tiên sư tôn thần, đông trụ ti mệnh táo quân, ngũ phương chủ ngôn chi thần, ngũ phương long thần thổ địa chú trạch thần quan, thập bát long mạch liệt dị tướng quân, gia đường hương hỏa liệt dị oai linh, bổn thổ thổ địa phước đức chính thần, lại sơn cứ thủy thủy đạo long mạch thủy đạo thần quan, ngũ phương chủ ngôn chi thần, môn thừa hậu quý bát quái củ cung thần quan, thanh long bạch hổ chu tước đằng vũ đằng xà thần quan, thổ thần địa dị nhất thiết mai linh, đồng thủy chiếu giám cộng giám các tường, cũng thỉnh chư vị giảng linh đàn nội. Thiên trụ bầu trời thanh đẳng trên thánh phong, tại diện cao sang nhất như ngàn.
chồng núi dù đạo dù quý tổ mùa mộng cảnh khô bà không biến hoa tạng hình hiển hiện cuốn cảnh mùa mộng tiên tủ quả cam lộ ăn đã no say dù quảng quảng còn trăng những thứ lạ thường tướng trời.